Hello, xin chào tất cả các bạn. Các bạn đang nhìn thấy những chiếc xe chở cánh quạt đã đến được vị trí lắp đặt tua bin. Mình cũng khá tò mò với những cánh quạt siêu khổng lồ như vậy thì việc lắp đặt sẽ diễn ra như thế nào. Mời các bạn cùng mình theo dõi quá trình lắp đặt những chiếc cánh quạt khổng lồ này. Như vậy là với sức mạnh của chiếc cần cẩu Sunny 800 tấn thì cánh quạt đã được nâng lên khỏi mặt đất. Vì mình không phải người trong nghề nên mình cũng không nắm rõ được về những thông số của chiếc siêu cần cẩu này. Theo thông tin của bạn Đặng Hoàng Phương đã trả lời comment ở video trước khá chi tiết về chiếc cần cẩu này. Theo bạn ấy thì chiếc cần cẩu này là cần cẩu Sunny được sản xuất từ Trung Quốc và được công ty Trung Nam SMC mua lại vào năm 2020 để phục vụ việc lắp đặt cánh quạt điện gió của khu vực miền Trung Tây Nguyên. Siêu cần cẩu này phun tải có thể đạt tới 800 tấn và phun cần thì có thể đạt tới 176 mét. Mình cũng xin cảm ơn những thông tin hữu ích của bạn Đặng Hoàng Phương đã cung cấp cho mọi người hiểu biết thêm về siêu cần cẩu này. Với sức mạnh của một siêu cần cẩu như vậy thì việc nâng một cánh quạt khổng lồ cũng khá là nhẹ nhàng. Cánh quạt đã được nâng lên khỏi mặt đất và cái việc điều chỉnh hướng thì phải dùng bằng sức người các bạn ạ. Trong khi thi công thì các kỹ sư đã đo sức gió ổn định thì mới nâng lên, và xoay hướng của cánh quạt thì dùng bằng những sợi dây được buộc vào cánh quạt và dùng sức người để kéo. Đang có những hạt mưa bay rồi. Không biết các bạn có thể nhìn thấy những hạt mưa hay không? Hôm nay thời tiết cũng không được đẹp lắm các bạn. Rất nhiều mây và đang có những hạt mưa lất phất. Bây giờ mà mưa to thì sẽ ảnh hưởng tới tiến trình công việc rất là nhiều. Các bạn có thể nhìn thấy chỉ với một chiếc cần cẩu đã nâng được một cánh quạt khổng lồ khá nhẹ nhàng. Cũng vì vấn đề an toàn lao động nên cái việc tiếp cận công trình của mình cũng tương đối hạn chế. Mình sẽ cố gắng quay được những góc quay tốt nhất. Những sợi cáp dù được treo cánh quạt cũng được căn khá thăng bằng thì mới nâng được cánh quạt. Những hạt mưa bắt đầu rơi nhiều hơn và nặng hơn. Những giọt mưa đang rơi và máy quay của mình đã bị mưa tạt vào, nhưng chất lượng hình ảnh không được tốt lắm. Các bạn cố gắng theo dõi. Hy vọng cơn mưa này sẽ qua nhanh. Cánh quạt đang được treo ở trên không trung nên có mưa gió thì công việc vẫn phải tiến hành. Công việc cũng khá vất vả. Siêu cần cẩu rất là cao. Trời vẫn đang mưa khá nặng hạt các bạn ạ. Hơi có mưa như vậy nên gió cũng khá mạnh. Các bạn nhìn thấy cỏ bị gió lay động khá mạnh, nên việc kéo điều hướng cho cánh quạt này đúng hướng cũng khá vất vả đây. Rút đi hả? Kéo căng vào. Công việc vất vả vậy nhưng mình quan sát thấy các anh kỹ sư làm việc cũng rất là vui vẻ này. Ok, cột vào, giữ căng. Cột trên bằng vịt kia. Kéo đi.
Cánh quạt này sẽ được đấu nối lại thành một cụm 3 cánh quạt rồi mới cẩu lên vị trí tua bin trên đỉnh trụ. Bây giờ thì cánh quạt sẽ được siết bù long vào cái cục động cơ. Cục đấy mình cũng không biết gọi là cục gì. Cái cục đấy cũng khá nặng. Theo mình tham khảo thì cái cục động cơ đấy bên trong sẽ có những bánh răng và có những động cơ để điều hướng cánh quạt. Cái cụm đấy cũng khá nặng đấy các bạn. Nếu mình không nhầm thì cục đấy nặng khoảng trên dưới 20 tấn thì phải. Bên trong đấy có khá nhiều bánh răng để điều tốc độ cánh quạt vào tua bin cho phù hợp. Và trong đấy cũng có những cảm biến động cơ để xoay lật cánh quạt. Khi mà muốn tua bin dừng không hoạt động thì cái động cơ đấy sẽ xoay cánh quạt vuông góc 90 độ với cái hướng gió để dừng tua bin. Và khi cần thì cái động cơ đấy lại xoay cánh quạt để hướng gió. Những lúc giông báo gió quá to thì cánh quạt không thể quay quá nhanh được. Cái cảm biến động cơ trong cái cụm này sẽ điều chỉnh cánh quạt một hướng nào đấy và quay với tốc độ vừa phải. Rất may mắn là trời cũng đã ngừng mưa. Trời bắt đầu trong xanh trở lại. Mọi người đang cấy những chiếc bu lông vào cánh quạt để siết vào. Đây là cánh quạt thứ nhất được siết vào cụm động cơ đấy. Sau khi 3 cánh quạt được siết chung vào một cụm này thì sẽ hình thành một cụm 3 cánh quạt. Lúc đấy thì cần cẩu mới cẩu cả 3 cánh quạt lên cùng một lượt để kết nối vào tua bin. Cái việc lắp được một cánh quạt như thế cũng có thể mất đến cả một ngày hoặc là hơn. Thì việc lắp được 3 cánh quạt vào cụm động cơ đấy thì mất vài ngày. Nên là có lẽ hôm nay mình chỉ theo dõi được cái cánh quạt này được lắp vào thôi. Một chiếc nắp đậy đang được đậy xuống. Ở phía bên trong cái cụm động cơ này thì giống như một ngôi nhà đấy các bạn. Mọi người có thể chui vào trong làm việc ở trong. Nóc của ngôi nhà đang được đậy xuống. Cấy bu lông đã xong và bây giờ chuẩn bị lắp vào. Mình quan sát thấy phía trong cụm động cơ này có thể điều khiển xoay qua xoay lại được. Cái việc điều khiển xoay được như vậy thì sẽ giúp cho lắp cánh quạt được dễ hơn. Xoay như vậy là để điều khiển cái góc của cánh quạt. Khi mà lắp đặt xong tua bin và tua bin hoạt động thì những cái động cơ này hoàn toàn được tự động bằng những cái cảm biến sức gió. Gió mạnh hay gió nhẹ thì cảm biến sẽ tùy vào đấy mà điều khiển góc của cánh quạt cho phù hợp với tốc độ. Bây giờ thì gió đã lặng hơn lúc nãy rồi. Cũng không phải dễ dàng gì với những cái thiết bị siêu khổng lồ như vậy. Mọi người đang rất là tập trung. Đang có một số người ở phía trong điều khiển xoay để cái bu lông được đưa vào đúng cái vị trí để siết ốc. Cũng khá lâu rồi mà chưa vào được.
Sắp vào rồi thì phải. Rồi, cuối cùng thì cũng đã vào được. Bây giờ lắp vào đúng vị trí thì sẽ siết bu lông ở trong. Cái việc siết bu lông này được tiến hành bằng những cái máy siết thủy lực và được đo đạc lực siết rất là kỹ. Việc siết bu lông này có thể mất tới vài tiếng đồng hồ thì mới xong cơ. Các bạn thân mến, như vậy là chúng ta đã được thấy một quá trình lắp một cánh quạt vào cụm động cơ. Tiếp theo thì sẽ lắp cánh thứ hai và cánh thứ ba, tạo nên một cụm 3 cánh quạt rồi sẽ cẩu lên. Bây giờ cũng sắp cuối ngày rồi, cái việc siết bu lông đang được tiến hành ở phía trong đấy có lẽ là hết ngày hôm nay. Để lắp xong cụm 3 cánh quạt này có lẽ phải mất từ 2 đến 3 ngày. Vì thời gian không cho phép nên hôm nay mình cũng chỉ ghi hình đến đây thôi. Mình sẽ đợi lắp xong 3 cánh quạt thì mình sẽ quay lại review tiếp. Hôm trước thì cái tua bin hơn 100 tấn đã được cẩu lên đỉnh tháp rồi. Cũng khá đáng tiếc, cái hôm cẩu cái tua bin này mình không có mặt để quay. Nhưng hôm nào cẩu cụm 3 cánh quạt này mình sẽ cố gắng có mặt. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở các tập tiếp theo.